Con không chê cha mẹ khó, chó không chê chủ nghèo. Nếu bạn từng nuôi một con chó, chắc chắn bạn đã từng thấy cảnh này. Bạn đi làm về, con chó nó chạy ra, đuôi quẫy, miệng há hốc, mắt sáng lên, như thể bạn là người quan trọng nhất ở trên đời. Dù bạn chỉ đi có vài tiếng, nó vẫn vui mừng như thể hai người xa nhau lâu năm. Và khi bạn buồn, nó lặng lẽ nằm cạnh bạn, chẳng nói gì, chỉ thỉnh thoảng cọ đầu vào tay của bạn. Người ta hay nói, chó là loài trung thành nhất. Nhưng thật ra câu đó không chỉ là ví von. Nó có nền tảng hẳn hoi, từ tiến hóa, sinh học, cảm xúc cho đến văn hóa. Tại sao chó lại trung thành đến vậy? Câu chuyện bắt đầu cách đây từ khoảng 15.000 cho đến 30.000 năm. Khi đó, tổ tiên của chó chính là loài sói xám, sống lang thang ở trong rừng, săn mồi và đi theo bầy. Một ngày nọ có vài con sói phát hiện ra một chiêu mới. Đó là những khu vực có con người sinh sống. Quanh khu vực này thì có đồ ăn thừa. Đám người nguyên thủy săn được con mồi, ăn xong vứt lại xương, mỡ và da. Sói đánh hơi được và mò tới ăn vụng. Ban đầu thì con người sợ sói và đuổi đi. Nhưng những con nào bớt hung dữ, biết sợ người, lại ngoan ngoãn hơn thì được cho ăn, hoặc ít nhất là không bị đuổi đi, không bị ném đá. Và theo thời gian, chỉ những con như vậy sống sót. Dần dần chúng trở nên thân thiện hơn, bớt hoang dã hơn. Và thế là chúng ta có con chó bây giờ. Nói đơn giản, chó đã chọn con người làm bạn trước khi con người chọn chó. Bọn chó nó tìm thấy ở con người sự an toàn, thức ăn, chỗ ở và niềm tin. Còn con người thì nhận thấy ở chó sự hữu ích. Chó biết canh gác, chó biết săn, chó biết bám chủ. Vậy là một mối quan hệ hàng chục ngàn năm đã bắt đầu. Một mối quan hệ không phải giữa thú nuôi và người nuôi, mà là giữa hai loài biết tin tưởng lẫn nhau. Các nhà khoa học đã tìm cách để giải thích sự trung thành của con chó. Họ đã chụp não chó bằng máy cộng hưởng từ. Và họ phát hiện khi chó nhìn thấy chủ, não của chó nó tiết ra dopamine, chất gây hạnh phúc, giống như khi ta gặp người yêu. Nói vui thì trong đầu chó có một cái công tắc niềm vui và nó chỉ bật lên khi nhìn thấy chủ. Thậm chí khi bạn nhìn vào mắt chó, cả hai, người và chó, cùng tiết ra một loại hormone gắn kết thường thấy giữa cha mẹ và con cái. Vâng, bạn không nghe nhầm đâu. Đó là hormone gắn kết giữa cha mẹ và con cái. Khi bạn nhìn chó và nói, ngoan nào, não cả hai bên cùng đang nói, chúng ta thuộc về nhau. Đó là lý do vì sao nhiều người nói nuôi chó như là nuôi con. Bởi vì giữa người và chó có một sự gắn bó sinh học thực sự, không chỉ là cảm xúc một chiều. Chó cảm thấy vui khi ở gần bạn, buồn khi bạn bỏ đi, lo lắng khi bạn gặp chuyện và thậm chí ghen khi bạn quan tâm một con chó khác. Sự gắn kết giữa chó và người cũng liên quan đến bản năng của nó. Trong tự nhiên, chó là loài sống theo bầy, mỗi bầy đều có một thủ lĩnh, đó là con đầu đàn mà tất cả phải nghe theo. Khi con người trở thành chủ thì trong mắt chó, bạn chính là thủ lĩnh của bầy. Nó ăn được nhờ bạn, được bạn bảo vệ, được bạn chỉ dạy và bản năng nói với nó rằng phải trung thành với thủ lĩnh, chính là bạn. Thế nên mới có câu chuyện chó luôn đi theo chủ, luôn nghe lệnh và khi chủ gặp nguy hiểm, chó sẵn sàng xông vào dù biết mình sẽ bị thương. Với nó, việc bảo vệ chủ nhân chính là bản năng sống. Giống như trong rừng, sói con sẽ xông lên khi bầy bị tấn công, dù có chết cũng không bỏ chạy. Từ bản năng ấy thì thói quen cũng hình thành. Mỗi ngày, bạn cho chó ăn, vuốt ve nó, gọi tên nó, nói chuyện với nó. Những hành động đó tưởng chừng đơn giản, nhưng nó tạo nên mối liên kết cực mạnh. Với con chó, bạn là nguồn sống, là người mà mỗi hơi thở, mỗi bữa ăn, mỗi phút chơi đùa đều gắn liền. Càng sống lâu với bạn, mối quan hệ đó càng sâu. Cứ mỗi lần bạn đi làm rồi trở về, não nó lại ghi nhớ. Người này luôn trở lại, người này sẽ không bỏ mình. Và dần dần sự tin tưởng đã biến thành sự trung thành tuyệt đối. Và nếu bạn không tin thì hãy nghe những câu chuyện này. Những câu chuyện cảm động nhất, những câu chuyện có thật được ghi lại rõ ràng, khiến cả thế giới phải cúi đầu trước lòng trung thành của loài chó. Câu chuyện đầu tiên chắc ai cũng từng nghe hoặc ít nhất là nghe qua. Đó là Hachiko ở Nhật Bản. Chú chó này thuộc giống Akita, sống ở Tokyo. Mỗi buổi sáng, Hachiko đi theo chủ ra ga Shibuya, chờ ông lên tàu đi dạy và chiều lại ra đón. Một ngày nọ, vị giáo sư đột ngột qua đời khi đang giảng bài. Nhưng từ hôm đó, suốt 9 năm liền, Hachiko vẫn ngày nào cũng ra ga, đúng vào giờ tàu cũ rồi nó ngồi chờ. Dù trời nắng, trời mưa, trời tuyết, chú vẫn chờ. Mãi đến khi chết, Hachiko vẫn không bỏ thói quen đó. Người Nhật cảm động đến mức dựng tượng chú ngay tại ga Shibuya, biểu tượng vẫn còn cho đến bây giờ. Hay một câu chuyện khác ở Ý, những năm 1940, có một chú chó tên là Fido sống cùng với một công nhân có tên là Carlos Soriati. Mỗi ngày Fido tiễn chủ ra bến xe buýt để đi làm, rồi chiều lại đón. Nhưng năm 1943, trong Thế chiến thứ hai, ông chủ của nó đã bị chết trong một vụ đánh bom. Fido không biết nên hôm sau vẫn ra bến và chờ. Hôm sau nữa lại chờ, và cứ thế,
suốt 14 năm, ngày nào nó cũng ra đó đứng chờ người chủ đã mất. Người dân cảm động đến mức dựng tượng đồng của Fido, tạc cả hình chú đang ngồi đợi xe buýt. Ở Ấn Độ cũng có câu chuyện về một chú chó có tên là Wakhiya, thuộc về vị vua, đó là vua Shivaji. Khi nhà vua qua đời và được hỏa táng, chú chó đã nhảy vào đống lửa và chết theo chủ. Người ta dựng tượng nó bên lăng mộ nhà vua như một biểu tượng của lòng trung thành. Còn ở Mỹ, có một chú chó tên là Sissy. Khi chủ bị ung thư phải nằm viện, Sissy đã tự chạy bộ gần 3 km từ nhà đến bệnh viện, dù nó chưa từng đến đó lần nào. Người bảo vệ nhìn thấy con chó đi lạc, kiểm tra microchip mới biết nó thuộc về bệnh nhân đang điều trị ở trong viện. Khi hai người gặp nhau, Sissy nhảy lên giường, dụi đầu vào người chủ như thể muốn nói: "Tôi đã tìm được chủ nhân của mình rồi." Những câu chuyện ấy không phải là phim mà là thật. Chúng được đăng trên báo, được người ta kiểm chứng, và điều kỳ lạ là tất cả đều giống nhau ở một điểm: chó không biết nói, chó không hiểu cái chết hay mất mát theo cách con người hiểu, nhưng chúng vẫn đợi, vẫn tin và không bỏ chủ. Chúng cực kỳ trung thành. Các nhà nghiên cứu về hành vi động vật nói rằng chó có khả năng nhận diện người tốt với mình và ghi nhớ rất lâu. Chúng học được ai từng cho ăn, ai từng giúp đỡ, ai từng đánh mắng. Cảm xúc tin tưởng hình thành rõ rệt, giống như tình cảm giữa trẻ con và cha mẹ. Và khi cảm xúc ấy đã được hình thành thì nó rất khó mất đi. Nhiều thí nghiệm cho thấy, dù đổi nhà, đổi môi trường, nếu chó nghe được giọng chủ cũ sau thời gian dài, nó sẽ phản ứng cực mạnh, tai dựng lên, đuôi vẫy, tim đập nhanh, giống như con người gặp lại người thân. Khi chủ chết, nhiều con chó không chịu ăn hoặc nằm bên mộ hàng ngày. Đó không phải vì nó hiểu về cái chết, mà là vì mất đi người trung tâm trong thế giới của nó. Với chó, chủ là mọi thứ. Chủ cho thức ăn, chủ cho an toàn, chủ cho niềm vui và chủ cho nó cả lý do để sống. Thật ra, trung thành của chó cũng là một tấm gương cho con người, bởi nó không đòi hỏi, nó không toan tính. Bạn dù có giàu hay nghèo, dù có đẹp hay xấu, mặc áo vest hay là mặc áo rách, trong mắt chó, bạn vẫn là chủ của nó. Nhưng chính vì vậy, con người phải xứng đáng với lòng trung thành ấy. Một con chó trung thành không có nghĩa là nó phải chịu bị bỏ rơi, bị đánh đập hay bị nhốt cả ngày. Nó trung thành vì tin tưởng chứ không phải vì sợ hãi. Nếu mà bạn nuôi chó thì hãy nhớ rằng bạn chính là thủ lĩnh của nó, không phải bằng cách ra lệnh mà bằng cách yêu thương, dạy dỗ và bảo vệ nó. Trung thành phải đi kèm với trách nhiệm. Chó có thể đợi bạn cả đời, nhưng bạn thì không nên để nó đợi cơm, đợi nước hay là đợi tình thương. Vậy thì, chó trung thành, đó là bản năng hay tình cảm? Thật ra đây không phải là câu hỏi để dễ trả lời. Một phần vì bản năng, vì chó là loài bầy đàn và luôn cần thủ lĩnh. Nhưng một phần cũng là tình cảm thật, bởi khi bạn ở bên chó lâu, hai bên cùng tiết ra những hormone, cùng quen hơi, cùng gắn bó như ruột thịt. Và có lẽ đó là thứ khiến loài chó trở nên đặc biệt. Vừa bản năng, vừa tình cảm, vừa lý trí, vừa ngốc nghếch. Chúng không cần lý do để trung thành, không cần ai dạy để yêu chủ. Chúng chỉ cảm thấy và làm theo tim mình. Tổng kết lại, chó trung thành vì hàng chục ngàn năm trước chúng đã chọn đi theo con người, vì trong não của chúng tình yêu và hạnh phúc gắn liền với hình bóng của chủ nhân, vì bản năng bầy đàn khiến chúng xem bạn là thủ lĩnh, là người duy nhất cần theo, và vì mỗi bữa ăn, mỗi lần vuốt ve, mỗi ánh mắt bạn dành cho nó đều là những sợi dây vô hình kết nối trái tim của hai loài lại với nhau. Thế nên khi bạn về nhà, nếu mà nhà nuôi chó thì đừng quát khi nó nhảy lên. Khi bạn thấy nó nằm ngoài cửa thì đừng nghĩ chó thôi mà, vì trong thế giới nhỏ bé của nó, con người lại là tất cả. Nếu có ai hỏi loài vật nào trung thành nhất thế giới thì chắc chắn rồi, chó, và nó trung thành không chỉ vì được dạy mà vì nó biết yêu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.